Sâu trong đại dương là bí ẩn nhất trên hành tinh của chúng ta, khu vực được khám phá nhiều nhất bởi con người, ngay cả những tàu ngầm tiên tiến nhất cũng chỉ có thể nhìn trộm phần nổi của tảng băng trôi. Bây giờ chúng ta sẽ lái tàu ngầm lặn vào thế giới xanh vô danh này, xem cảnh tượng bí ẩn của biển sâu. Khi chúng tôi lặn xuống độ sâu 200 mét, mặt trời đã trở nên yếu ớt, như thể đang ở trong một thế giới hoàng hôn. Sinh vật ở đây rất lạ, như thể đến từ hành tinh khác. Hầu hết các sinh vật, toàn thân đều phát ra ánh sáng như đèn cây. Đây là xứ ống, phép màu cuộc sống gần nhất với sự bất tử trên trái đất. Nó được tạo thành từ hàng ngàn bản sao, siêu sinh vật đạt được sự bất tử của nhóm thông qua sinh sản vô tính. Các xúc tu của nó được bao phủ dày đặc với các tế bào gai độc hại cao, con mồi sẽ bị liệt khi tiếp xúc. Vùng biển Nam Cực đã được quan sát quần thể khổng lồ dài từ 40 đến 50 mét, giống như một chuỗi huỳnh quang sống chạy qua biển sâu. Xứ ống thống trị biển sâu với sự bất tử của bầy đàn và độc tố bầy đàn, buộc các sinh vật gần đó phát triển một chiến lược sinh tồn cực đoan. Lấy ví dụ như mực ống thủy tinh, 98% diện tích cơ thể đạt được độ trong suốt của ánh sáng thông qua cấu trúc tinh thể nano, chỉ có đôi mắt và đá quý nhạy cảm, không thể thỏa hiệp. Bụng phát sáng do chuyển hóa, có thể bị lộ tung tích. Sự ngụy trang gần như hoàn hảo này làm cho chúng trở thành kẻ săn mồi hàng đầu trong đại dương sâu thẳm. Sinh vật vô hình cuối cùng cũng bị ăn. Khi độ sâu vượt qua 1 km, tia nắng cuối cùng bị nhấn chìm vô hình. Màn đêm vĩnh hằng thực sự bắt đầu từ đây. Ở đây, một kẻ săn mồi mất thị lực hoàn toàn, phát triển nghệ thuật săn bắn đứng vững, đổ đầy như một máy bơm chân không sinh học ở biển sâu. Hàm dưới của nó đi qua dây chằng đàn hồi, nhận ra và mở 180 độ. Diện tích miệng cưa có thể bao phủ 85% mặt cắt ngang đầu, phù hợp có thể mở rộng đến khối lượng cơ thể 4 lần túi dạ dày trong mờ, có thể nuốt cá dài 0,8 mét. Khi con mồi vào dạ dày, nó sẽ được hóa lỏng bởi các enzyme tiêu hóa nồng độ cao trong vòng 6 giờ. Lặn xuống 3 km, cuối cùng cũng đến được một vùng đất xa lạ hơn bề mặt sao Hỏa. Sự hiểu biết của con người về nơi này chỉ giới hạn ở 10%. Áp suất nước ở đây gấp 300 lần áp suất trên mặt biển. Mỗi cm vuông phải chịu được 3 tấn áp suất, tương đương với một chiếc xô UV ép vào nắp móng tay, và rất lạnh. Nhiệt độ quanh năm lang thang ở khu vực cấm tuyệt đối từ 1 đến 2 độ C, nhưng cuộc sống vẫn ở đây, viết nên một sử thi sinh tồn. Bạch tuộc ngọc trai là một cuộc sống trong cực đoan, sinh vật kỳ diệu trong môi trường biển sâu. Dưới đáy biển lạnh thấu xương, ngọc trai nữ, bạch tuộc phải đối mặt với một thách thức sinh sản độc đáo. Trứng của chúng phải 2 năm mới nở. Để giải quyết vấn đề này, họ sẽ đến một nơi đặc biệt. Mỗi năm có gần 20.000 con bạch tuộc ngọc trai cái sẽ vượt qua biển sâu lạnh lẽo và tối tăm, đi bộ đường dài đến khu vực nứt đá Bazan. Ở đây, suối nước nóng địa nhiệt tăng nhiệt độ nước lên 10 độ C, tạo thành một trại giống độc đáo. Họ tụ tập giữa Jubilee, bảo vệ con cháu bằng mạng sống, xây dựng trung tâm chăm sóc cuộc sống vĩ đại nhất trên trái đất. Vào ngày này, đáy biển bị nứt do nứt vỡ mảng. Những chiếc lá nóng ở sâu bên dưới lớp vỏ trái đất đang phun trào qua Jubilee, biến dòng lạnh biển sâu ban đầu chỉ từ 1 đến 2 độ C, đẩy lên 10 độ C, tạo thành một nhóm lỗ thông hơi đêm nóng, kéo dài hàng cây số. Sức mạnh của địa nhiệt mở ra một chút ấm áp ở đây. Đây là chìa khóa cho sự tồn tại của loài bạch tuộc ngọc trai. Trong sa mạc biển sâu lạnh giá, cách duy nhất để tăng tốc độ nở trứng, nơi duy trì hy vọng của cuộc sống. Nhưng dù vậy, việc nở của ấu trùng vẫn mất gần 2 năm. Một khi bạch tuộc ngọc trai cái chọn nơi đẻ trứng, nó sẽ ổn định trở lại, không di chuyển nữa, cũng không ăn nữa. Trong 2 năm tới, N sẽ cống hiến hết mình cho việc chăm sóc trứng, đang làm việc giữ trứng sạch sẽ, dùng xúc tu đẩy dòng nước để nuôi trứng. Ngọc trai bạch tuộc mẹ được mệnh danh là trong tự nhiên, một trong những người mẹ tận tụy nhất, nhưng sự trả giá này nó cũng khiến cô ấy phải trả một cái giá rất lớn. 2 năm bảo vệ gây tổn thương nghiêm trọng cho cơ thể mẹ. Khi con non cuối cùng nở, người mẹ sẽ dùng hết sức lực cuối cùng, bản năng thúc đẩy họ bơi xuống biển sâu. Những bà mẹ bạch tuộc ngọc trai lúc này đã sử dụng hết năng lượng. Lâu dài ấp ủ trong đó, họ không di chuyển, chưa từng ăn, hoạt động trao đổi chất ngừng hoàn toàn, cuộc sống cũng đi đến hồi kết. Sự hy sinh của ma trận đã đổi lấy món quà tiến hóa của thế hệ tương lai, bạch tuộc ngọc trai.
lớn nhất trong số các loài bạch tuộc biển sâu, nhóm người Pháp hoàn hảo nhất trong vực thẳm của sự thiếu hụt tài nguyên, nắm chặt con át chủ bài sinh tồn. Lúc này đèn pha của tàu ngầm xuyên qua bóng tối vĩnh cửu của biển sâu, từ từ tiếp cận khói đen sôi dưới đáy biển. Những cột khói sulfur chạy bằng địa nhiệt này phun ra nhiệt độ cao tới 400 độ C, chất lỏng axit, nuôi dưỡng một cuộc sống kỳ lạ xung quanh. Nếu không cần ánh sáng mặt trời, các sinh vật tổng hợp có thể tụ lại, phản ứng của cuộc sống đối với môi trường khắc nghiệt, thích ứng thông minh nhất.